Mình chưa ngủ. Mình chạy đến đâu đây? Mình xuyên không vào. Phim ngược luyến tản tâm rồi. Biệt thự Phó gia. Phó Từ. Đây là hợp đồng hôn nhân. Thẻ phụ của tôi, cô thích thì cứ quẹt. Cho dù ly hôn rồi, tôi cũng có thể cho cô 100 triệu tiền bồi thường. Tống Thanh, tôi bảo đảm cả đời này cô vinh hoa phú quý. Nhưng tôi chỉ có một yêu cầu. Thời hạn hôn nhân của chúng ta chỉ có 1 năm. Còn cô, vĩnh viễn không được theo đuổi những thứ không thuộc về mình. Cái gì? Có chuyện tốt như vậy sao? Vừa rồi cô nói vậy là có ý gì? Không có gì. Hợp đồng này tôi sẽ ký. Ông chủ, thẻ phụ của tôi. Người phụ nữ này trước đó không phải nói yêu mình sao? Rốt cuộc cô ta bây giờ đang dở cho gì? Không uổng công mình xuyên chuyến này. Lần này mình sẽ biến thành phú bà tỷ đô rồi. Tiếp theo mình phải ra ngoài tiêu xài thôi. Thẻ phụ của quý khách đã tiêu 5 vạn tệ. Thẻ phụ của quý khách đã tiêu 20 vạn tệ. Phó tổng, hay là đi vườn Thanh Sắc một chuyến trước? Trương Thăng, trợ lý của Phó Từ, đón phu nhân về. Không cần. Cậu gọi điện thoại bảo cô ta. Còn không về, sau này không cần về nữa. Quán rượu vườn Thanh Sắc. Alo. Ôi trời tổ tông ơi, cuối cùng cô cũng nghe máy rồi. Phó tổng anh ấy vừa nãy đã nổi trận lôi đình đấy. Anh ấy nói nếu cô còn không về, sau này đừng về nữa. Cái gì? Sau này tôi có thể không cần về nữa sao? Vậy thì tốt quá đi chứ. Tuyệt vời. Tiếp tục tấu nhạc, tiếp tục nhảy múa. Tối nay tôi không hồi cung nữa. Còn không mau xuống đây cho tôi. Biệt thự Phó gia. Tống Thanh, đừng để tôi nhắc nhở. Cô bây giờ là thân phận gì? Ngày thứ 2 tân hôn đã không về nhà. Tôi thấy cô câm miệng, đừng ồn ào. Uống tiếp. Anh muốn làm gì? Cái này phải trả thêm tiền đó. Trả thêm tiền? Biệt thự Phó gia muộn thế này rồi mới dậy. Người biết thì còn biết là vợ, mẹ của Phó tổng. Người không biết còn tưởng là tổ tông cơ đấy. Đúng thế. Phó Nhan cũng không biết anh trai con sao lại đồng ý cưới cô ta về nữa. Mẹ Tiểu Nhan, chào buổi sáng. Đã gần giữa trưa rồi còn gì. Vừa mới bước chân vào cửa đã không có quy củ như vậy rồi. Thật là mất mặt nhà họ Phó chúng tôi. Suýt chút nữa quên mất nam chính còn có một bà mẹ chua ngoa cay nghiệt nữa. Nhưng không sao, mẹ của ông chủ cũng là bà chủ. Mình phải nhịn vì tiền. Mẹ uống sữa đi. Tôi không tin. Ăn cơm cũng không bịt được cái miệng của bà. Cô đã vào nhà họ Phó chúng tôi rồi thì phải hiểu quy tắc của cái nhà này. Cô chính là thiếu phu nhân của Phó gia. Ở bên ngoài đại diện cho hình tượng của Phó gia chúng tôi. Đừng có đem cách sống kia của cô đến đây. Vâng thưa mẹ. Mẹ ăn nhiều một chút đi. Đủ rồi. Cô muốn làm tôi no tức bụng sao? Mẹ hiểu lầm con rồi. Anh, quầng thâm mắt của anh này sao mà nặng thế hả? Tối hôm qua anh đi ăn trộm sao? Chẳng lẽ tối qua anh với Tống Thanh đã? Em đừng có nói bậy. Chị không có mà. Tối nay con phải dẫn cô ấy tham gia tiệc thương mại. Con dẫn cô ấy lên. Sửa soạn một chút đây. Đây là thông tin của thiếu phu nhân nhà họ Phó. Có lẽ chúng ta có thể bắt đầu từ cô ta. Chuẩn bị đến bữa tiệc. Cố Phong, tôi muốn tận mắt nhìn xem thiếu phu nhân họ Phó này.
Ông chủ, bữa tiệc này cần tôi làm gì vậy? Ít nói, làm nhiều. Còn nữa, ở bên ngoài nhớ gọi tôi là chồng. Phó Từ, cuối cùng anh cũng đến rồi. Vừa hay tôi có một dự án, muốn cùng anh bàn bạc. Tôi còn tưởng người gả cho Phó Từ là đại mỹ nhân tuyệt trần gì. Châu Tinh. Hóa ra lại là một con gà rừng từ trên núi xuống. Tống Thanh, tôi đã nói rồi Phó Từ là của tôi. Tại sao cô vẫn còn cố chấp như vậy chứ? Cô Châu nói đúng. Không chọc được thì mình trốn. Cô ta vừa rồi đang mỉa mai mình sao? Mấy món bánh ngọt trong phim với ngoài đời thật có gì khác nhau? Loại phụ nữ như cô cũng xứng ở bên cạnh anh Phó Từ sao? Hôm nay tôi phải cho cô một bài học, để cô biết anh Phó Từ rốt cuộc là người đàn ông của ai. Tống Thanh, cô biến đi. Em không sao chứ, Tiểu Tinh? Phó Từ, vừa rồi chính là cô ta đưa tay đẩy em. Mọi người nhất định phải làm chủ cho em. Tôi không có mà. Mọi người đừng nghe cô ta nói bậy. Vừa rồi tôi còn không đụng cô ta một cái nào. Vậy ý của cô là tự tôi nhảy xuống hồ bơi chính là để vu oan cho cô sao? Cũng không phải là không có khả năng này. Cô thật ra muốn làm rõ chuyện Phó phu nhân có đẩy cô Châu hay không cũng rất đơn giản. Chúng ta kiểm tra máy quay giám sát gần đây là được rồi. Đúng vậy, mấy chỗ như này bình thường chắc chắn có máy quay giám sát. Cố Phong, anh có ý gì? Anh cũng cảm thấy tôi đang vu khống cô ta, có phải không, anh? Phó Từ, thảo nào cô ta dám đẩy em? Thì ra là sau lưng có chỗ dựa. Tôi có thân phận gì? Anh là người biết rõ. Tôi căn bản không quen biết anh Cố này. Nhưng nếu anh muốn kiểm tra máy quay giám sát, tôi cũng không sợ. Vừa rồi, tôi thật sự không đẩy cô ta. Được rồi, Tiểu Vũ, cậu đưa Tiểu Tinh về thay quần áo trước đi. Chuyện ngày hôm nay là nhà họ Phó có lỗi với em. Anh nhất định sẽ bồi thường. Không hổ là Bạch Nguyệt Quang trong lòng nam chính. Đây rõ ràng là đang giở trò. Nam chính vẫn sẽ bảo vệ cô ta vô điều kiện. Anh Phó Từ, đi trước đi. Phó phu nhân, chắc là không sao đâu nhỉ? Vừa rồi thật sự cảm ơn anh. Cố Phong. Nếu Phó phu nhân không ngại, tôi nghĩ chúng ta có thể trở thành bạn bè. Thanh Thanh đơn thuần nên không tiện làm bạn với Cố thiếu rồi. Bồi thường ly hôn 5 triệu. Dựa vào cái gì? Chẳng lẽ là vì chuyện của Châu Tinh vừa rồi? Tôi đã nói rồi, tôi không đẩy cô ta, là cô ta tự mình đến trêu chọc tôi. Biệt thự Phó gia. Xem ra không cần tôi dạy dỗ cô, trong nhà đã có Hồng Môn Yến đang chờ cô rồi. Mẹ, con còn có việc, đi lên trước đây. Mẹ em gái, tôi không muốn có bất kỳ quan hệ gì với đồ không biết xấu hổ như cô đâu. Ra ngoài tham gia có buổi tiệc, cô cũng làm hỏng. Cô chê việc cô là con dâu của nhà họ Phó chúng tôi, còn chưa đủ mất mặt đúng không? Chẳng lẽ họ đang nói trận náo loạn của mình với Châu Tinh ở buổi tiệc vừa nãy? Vậy chẳng phải mình có cơ hội bù lại 5 triệu đó rồi sao? Mẹ nói đúng, là con không có tiền đồ, chưa từng thấy việc đời, nên mới làm Phó Từ và nhà họ Phó mất mặt. Ý của cô là gì? Con lần đầu tiên tham gia dạ tiệc, không có kinh nghiệm, không biết người ta tự mình nhảy xuống nước, con muốn đổ thừa cho con, nên mới để những người đó xem trò cười của nhà họ Phó chúng ta. Cô ăn nói vớ vẩn gì đấy? Chị Châu Tinh đã nói với tôi, rõ ràng là cô đẩy chị ấy xuống nước. Tôi thấy rõ ràng là cô cố ý nhắm vào chị Tinh Tinh. Chị không có. Chị biết mình có thể gả cho Phó Từ đã là may mắn 3 đời rồi, sao còn dám ở bên ngoài gây chuyện thị phi? Chị, đến cả việc họ nói chị thân phận nghèo hèn, hỏi nhà họ Phó có phải đã sa sút rồi không, chị cũng không dám tức giận. Cái gì? Ai nói nhà họ Phó chúng tôi sắp sa sút? Chắc họ không muốn ở Nam Thành này nữa rồi. Con không quen. Nhưng mà sau đó họ càng nói càng quá đáng. Con hỏi con,
Nhà họ Phó có phải sắp phá sản rồi không? Mẹ. Thẻ. Tôi cho cô tấm thẻ này. Trong thẻ này có 50 triệu. Cầm về mà, sửa soạn lại cho mình đi. Nếu tôi còn nghe thấy có người bôi nhọ nhà họ Phó nữa, tôi sẽ hỏi tội cô. Nghe rõ chưa? Dạ con nghe rõ rồi. Cảm ơn mẹ. Mẹ đưa thẻ cho cô ta làm gì vậy? Chúng ta không phải đang nói về chuyện của chị Châu Tinh sao? Mẹ. Nhưng mà mẹ, con nghe mấy bà phu nhân nhà giàu nói trang sức của họ đều đáng giá mấy chục triệu, hơn nữa còn khó mà có được. Mẹ xem này. Con không có gì hết, nhà họ Phó của chúng tôi sao có thể kém hơn họ? Mẹ làm gì vậy? Đây là vòng ngọc phỉ thúy đế vương tôi bỏ ra hơn 30 triệu để mua đấy. Cái này có là gì chứ? Lần sau có cái nào tốt mẹ lại mua cho con. Lần này đừng làm tôi mất mặt nữa đấy. Dạ con biết rồi, mẹ yên tâm. Sau này con ra ngoài nhất định sẽ trang bị tận răng, cố gắng dọa họ chạy mất dép. Alo, xin chào. Phó phu nhân, xin chào, tôi là Cố Phong. Nghe bạn bè nói Phó phu nhân hình như có chút hứng thú với đầu tư. Chỗ tôi vừa hay có mấy dự án không tệ. Không biết Phó phu nhân có thời gian gặp mặt không? Thời gian địa điểm tôi có thể đến ngay quán cà phê. Đây là những dự án tôi đã sàng lọc ra. Phó phu nhân có thể xem kỹ một chút. Cảm ơn, cứ gọi tôi Tống Thanh là được rồi. Vậy cô cứ gọi tôi là Cố Phong đi. Trên này nói nếu dự án có lợi nhuận thì 80% lợi nhuận đều thuộc về tôi. Nếu như lỗ vốn, anh còn phải bù lại tiền vốn cho tôi nữa. Dù sao cũng là tôi mời cô làm dự án, vậy đương nhiên phải gánh vác những rủi ro này cho cô rồi. Không được đâu. Chuyện này không ổn lắm. Thật ra nếu như cô thật sự cảm thấy ngại, có thể đến làm việc ở Cố thị chúng tôi. Tôi nhớ hình như cô là sinh viên tốt nghiệp tài năng. Dù sao thì ở nhà cũng rảnh rỗi, chi bằng đến theo dõi sự phát triển của những dự án này cho chúng tôi. Vừa có thể kiếm tiền, vừa có thể danh chính ngôn thuận, ăn bám ở nhà họ Phó. Điều kiện này hình như đúng là có chút hấp dẫn. Hơn nữa, công ty chúng tôi đãi ngộ phúc lợi rất tốt. Nếu hạng mục thành công, tiền thưởng chia cũng rất cao. Tôi nghĩ nếu cô thiếu tiền, nhất định sẽ rất thích. Thật sao? Vậy chúng ta... Cô ấy sẽ không đi đâu. Phó Từ, sao anh ta lại ở đây? Nếu công ty Cố tổng thiếu người, tôi có thể giới thiệu cho anh vài nhân tài. Nhưng để phu nhân Phó gia tôi đến Cố thị, tuyệt đối không thể. Nhưng đây là chuyện giữa tôi và cô Tống, e rằng quyền quyết định không nằm ở Phó tổng anh. Không phải chứ. Mình chỉ muốn kiếm chút tiền, tiện thể trốn việc, bớt diễn kịch thôi mà. Đây là diễn biến kỳ lạ gì vậy? Chuyện là tục ngữ có câu có tiền mà không kiếm là đồ ngốc. Hay là chúng ta... Tôi quyết định thay cô ấy. Cô ấy không đi. Đợi đã. Phó Từ, anh làm gì vậy? Phó Từ, xem ra anh để ý đến cô ấy nhiều hơn anh tưởng tượng đấy. Anh buông tay tôi ra. Anh làm tôi đau đó. Tống Thanh, cô nghĩ gì vậy hả? Chẳng lẽ số tiền tôi cho cô còn chưa đủ sao? Khiến cô đường đường là một phó thiếu phu nhân lại đi làm thuê cho Cố Phong. Làm thuê thì sao chứ? Anh đâu thể nuôi tôi cả đời. Anh đã nói là sau khi ly hôn sẽ cho tôi 100 triệu coi như bồi thường. Nhưng tôi đã xem qua giá nhà ở Hải Thành, 100 triệu mua xong một căn nhà tốt thì cũng gần hết rồi. Nên tôi thấy tôi rất cần tìm một công việc để duy trì thu nhập sau này. Nên cô định mang danh phó thiếu phu nhân đi bôi nhọ Phó gia. Được thôi, vậy tôi đợi đến khi chúng ta kết thúc thỏa thuận, sau này sẽ đi tìm việc làm, được chưa? Không được. Vợ cũ của mình lại thảm đến mức đi làm thuê cho người khác. Danh tiếng này truyền ra ngoài có hay không? Vậy anh rốt cuộc muốn tôi phải làm sao? Sau khi ly hôn, tôi sẽ cho cô thêm một khoản tiền nữa để cô có thể duy trì cuộc sống hiện tại. Thôi đi, một người yêu cũ đạt tiêu chuẩn, đó chính là xem như không liên quan gì nữa. Anh đâu thể dựa vào việc tôi làm vợ anh 1 năm mà vọng tưởng muốn thao túng cuộc đời tôi. Cô cảm thấy tôi không cho cô ra ngoài làm thuê là vọng tưởng thao túng cô? Chẳng lẽ không phải sao? Được, cho dù là tôi đang thao túng cô, nhưng Tống Thanh, cô đừng quên, ban đầu là cô muốn gả cho tôi. Tất cả những điều này đều do cô tự chuốc lấy.
Kể từ hôm nay, cô cũng không cần ra khỏi nhà nữa. Đến khi nào nghĩ thông thân phận của mình, thì lúc đó đến tìm tôi. Phó Từ, vi phạm quyền của người khác, tự ý giam cầm là phạm pháp đấy. Cô cảm thấy mình rảnh rỗi, không có việc gì làm, mà đến quản chuyện của Phó gia. Anh, hóa ra đây mới là bộ dạng thật sự của thế giới này. Vừa nãy mình lại còn cố gắng đi nói lý với Phó Từ, xem ra mình bị điên rồi. Tiểu Tinh, Phó Từ, sao trông anh mệt mỏi thế? Em nghe Tiểu Nha nói, dạo này anh với Tống Thanh đang cãi nhau. Lẽ nào anh là vì cô ta, không liên quan đến cô ấy? Nhưng mà, sao hôm nay em lại đột nhiên đến sớm thế? Em đến đưa cái này cho anh. Bảng báo cáo của bộ phận sản phẩm chúng ta vừa mới ra, em liền vội vàng mang đến cho anh. Bộ phận sản phẩm có em quản lý, anh rất yên tâm. Anh Phó Từ, bộ phận sản phẩm của chúng ta lần này xuất sắc như vậy, anh có phần thưởng gì cho em không? Yên tâm đi, anh sẽ bảo phòng tài vụ chuẩn bị tiền thưởng năng suất cho bộ phận em. Em không cần đâu. Em đường đường là đại tiểu thư nhà họ Châu, sao có thể thiếu chút tiền này chứ? Cứ luôn căng thẳng với Phó Từ như vậy cũng không phải là cách. Mình nên dỗ ngọt anh ta trước đã, đợi 1 năm sau lấy được tiền, rồi nhanh chóng chuồn thôi. Cô có hiểu không? Mà cứ đứng đấy nhìn trộm. Hình như số liệu này của cô không đúng thì phải. Theo tình hình thị trường, hình như lợi nhuận dòng của cô cao hơi quá mức đấy. Cô thì hiểu gì chứ? Một người ngoài ngành như cô cũng xứng chỉ trỏ trước mặt tôi sao? Cô hiểu gì về tình hình thị trường hả? Trình độ này mà cũng có thể làm quản lý cấp cao ở Phó thị các người, thì tôi ở Phó thị ít nhất cũng có thể làm phó tổng. Nhà cung ứng này, bất kể là giá cả hay lợi nhuận, đều không nổi bật. Tôi không hiểu tại sao cứ phải chọn nó. Tôi khuyên cô nên điều tra kỹ một chút. Điều tra cái gì mà điều tra? Tống Thanh, cô bớt ở đó mà chỉ tay 5 ngón, nói lời bậy bạ đi. Nếu để Phó Từ điều tra ra phía sau nhà cung ứng kia là Châu gia thì xong đời. Vậy sao? Nếu như cô cảm thấy tôi đang nói lời bậy bạ, vậy cô sợ cái gì chứ? Cô, ông chủ. Được rồi, vì là báo cáo của tháng trước, lần này coi như bỏ qua. Tiểu Tinh, không có lần sau đâu đấy. Em biết rồi, Phó Từ, lần sau em nhất định sẽ chú ý. Không tức giận, người khác giận, mình không giận. Giận sinh bệnh, chẳng ai thay. Mình mà ngủm thì ai vừa ý chứ? Huống chi, tổn hại tinh thần, tốn công sức. Mới sáng sớm tinh mơ, sao nhà lại náo nhiệt thế này? Bà nội, sao bà lại đến đây? Bà đến xem cháu dâu của bà, để tránh người nào đó nghĩ cách bắt nạt nó. Bà ra khẩu ở này, rồi sẽ có một ngày tôi sẽ cho bà biết tay. Thanh Thanh, lại đây, ngồi xuống chỗ bà này. Đúng ha, Phó Từ không nghe lọt tai, mình có thể đi tìm bà nội giúp đỡ. Bà, con ở nhà một mình buồn quá, con muốn ra ngoài làm việc. Được thôi, vừa hay để tiểu Từ sắp xếp cho con đến Phó thị. Hai đứa con cũng có thêm thời gian để bồi dưỡng tình cảm cho nhau. Bà ơi con, không được, cô ấy không phù hợp. Nó không hợp thì ai hợp chứ? Con đáng lẽ phải đưa Thanh Thanh đến công ty từ lâu rồi, để bọn họ biết ai mới là phó thiếu phu nhân thật sự. Bà nội, bà, hay là con đưa bà đến bệnh viện khám xem bệnh hen suyễn của bà thế nào. Con và Tiểu Thanh sống tốt, còn tốt hơn đi khám cả trăm bác sĩ nữa. Nhưng mình thật sự không muốn ở cùng đại ma vương này đâu. Tập đoàn Phó thị. Xin lỗi cô, Tống Thanh, tôi không dám giúp cô ngăn cản cô ta. Không sao. Tống Thanh, sao cô không mang máy tính vậy? Hôm nay mỗi người đều phải trình bày phương án của mình, mà máy tính của tôi không cẩn thận bị động vật làm hỏng rồi. Nhưng cô yên tâm, phương án đều ở trong đầu tôi rồi, không có vấn đề gì đâu. Được rồi, mọi người đã đến đông đủ, chúng ta bắt đầu cuộc họp thôi. Phó Từ, lần này hay là để em bắt đầu trước đi. Mình đã thức đêm cả tháng trời mới chuẩn bị xong phương án dự án này.
Châu Tinh, tên trộm này. Trên đây là toàn bộ nội dung bài thuyết trình của tôi. Cảm ơn mọi người. Phương án lần này rất tốt. Bất kể là về độ mới mẻ hay là tính ứng dụng, đều rất phù hợp. Phương án này, em tốn công nhiều rồi. Đây là việc em nên làm. Cô đến đây làm gì? Đây là công ty, lần này cô đừng làm bậy. Tôi vì 1 triệu tiền thưởng, dốc hết tâm huyết. Vậy mà cô lại dễ dàng cướp mất của tôi như thế. 1 triệu. Cô đang nói đến phương án dự án vừa rồi sao? Đúng vậy, là tôi làm. Nhưng cô có thể làm gì được tôi? Cô vì một người đàn ông mà không từ thủ đoạn điên cuồng. Châu Tinh, cô không cảm thấy đầu óc mình có bệnh sao? Tôi có bệnh. Vậy còn cô, nếu cô tỉnh táo, tại sao phải tranh giành phó tử với tôi? Bây giờ cô đi ngay đi, tìm bà già đó, nói cô muốn ly hôn với phó tử. Tôi quên mất, bà già đó sắp ngủm rồi. Bây giờ dù cô có đi tìm bà ấy, có nói gì, chắc bà ấy cũng không nghe thấy nữa đâu. Cô nói bậy bạ gì đó. Vội vàng như vậy, cô muốn đi đâu? Mau đưa tôi đi gặp bà nội. Phó tổng, anh đến rồi. Phó lão phu nhân, bà ấy bệnh nguy kịch rồi. Mặc kệ là hậu quả gì, toàn lực cứu chữa. Tống Thanh, yên tâm đi, bà nhất định sẽ không sao đâu. Khoa cấp cứu. Cô Tống, anh Phó, tình hình của lão phu nhân hiện tại rất không ổn định. Đây là giấy báo nguy kịch, hay là anh ký trước đi. Cô lại muốn đi đâu? Đi tìm Châu Tinh. Bệnh tình của bà không phải là tai nạn, chắc chắn là do Châu Tinh làm. Tống Thanh, cô điên rồi, cô dám đánh tôi, cô đang phạm pháp đó, có biết không hả? Tôi phạm pháp thì sao? Bà ta cản đường của tôi xử bà ta không phải là việc nên làm sao? Chỉ vì vị trí phó thiếu phu nhân sao? Cô hiểu cái gì chứ? Trở thành phó thiếu phu nhân là mục tiêu cả đời của tôi. Nếu không phải vì cô, tôi và phó tử đã sớm kết hôn rồi. Còn về bà già đó, tuổi cũng đã cao rồi, tôi tiễn bà ấy một đoạn thì có gì không nên chứ? Châu Tinh, cô đúng là... Tống Thanh, đừng đánh tôi. Tôi... Đủ rồi. Phó tử, chẳng lẽ anh còn muốn tiếp tục giúp đỡ hung thủ hãm hại bà sao? Tôi không có. Tôi căn bản không hề biết chuyện bà trở bệnh nặng. Hơn nữa, tôi làm sao có thể là hung thủ hại bà chứ? Cô còn dám ở đây diễn kịch. Vừa nãy bệnh viện đã gọi điện thoại đến rồi, nói bà nội sắp không qua khỏi. Tống Thanh, thay vì ở đây vu khống tiểu Tinh vô căn cứ, chi bằng mau về bệnh viện nhìn bà nội lần cuối đi. Rất tiếc, Phó tổng, chúng tôi đã cố gắng hết sức rồi, nhưng... Không thể nào. Tại sao? Rõ ràng mình đã rất cẩn thận rồi. Tại sao vẫn không thể thay đổi kết cục của bà nội? Không thể nào. Không. Thôi đi, hãy để bà được yên nghỉ. Được rồi, Phó Từ, Tống Thanh, bà nội đã qua đời rồi. Tôi tin rằng linh hồn bà ở trên trời chắc chắn cũng không muốn nhìn thấy chúng ta như vậy đâu. Là cô. Cô chính là hung thủ đã hại bà nội. Cô trả mạng bà lại cho tôi. Tôi thật sự không làm gì bà cả. Anh Phó Từ, Tống Thanh có phải vì quá đau buồn nên bắt đầu nói năng lung tung rồi không? Anh tin tôi đi, thật sự là cô ta. Là cô ta ghen tị với tôi, có bà nội chống lưng, ghen tị tôi trở thành phó thiếu phu nhân, nên mới cố ý tìm cách hại bà đó.
Bà nội. Phó Tư, rốt cuộc anh có nghe tôi nói không vậy? Hung thủ hại bà nội ở ngay đây này. Tống Thanh, cô lên cơn gì vậy? Chị Châu Tinh sao có thể vô duyên vô cớ hại bà nội chứ? Không sao đâu Tiểu Nhan. Tống Thanh vì quá đau buồn nên mắng chị vài câu cũng không sao. Phó Tư, tin tôi đi. Tôi sẽ đi bảo Trương Thăng điều tra lại máy quay giám sát và hồ sơ điều trị của bà. Phó Tư, cũng là để Tống Thanh yên tâm. Phó Tổng, đây là toàn bộ video chẩn đoán trong phòng bệnh của lão phu nhân khi còn sống và cả hồ sơ giám sát. Tiểu Tinh sau ngày hôm đó thật sự không hề ra vào phòng bệnh của bà nữa. Ngay cả hồ sơ điều trị của bà cũng không có bất kỳ sự bất thường nào. Tống Thanh, bà ra đi. Thật sự chỉ là một tai nạn. Tống Thanh, cô thật sự đã hiểu lầm tôi rồi. Tuy rằng tôi và bà nội tình cảm không sâu đậm, nhưng dù sao bà cũng là người từ nhỏ đã nhìn tôi lớn lên. Sao tôi có thể hại bà được chứ? Hồ sơ bệnh án và máy quay giám sát nhất định đã bị Châu Tinh động tay động chân vào. Tưởng rằng như vậy là có thể che giấu được tội lỗi của cô sao? Phó phu nhân dù có đau buồn quá độ vẫn phải kiềm chế bản thân một chút. Dù gì, tuy rằng Châu gia không thế lực bằng Phó gia, nhưng cũng không phải là hổ giấy để mặc người khác leo lên đầu. Anh, lần sau nhớ kỹ, làm việc gì cũng phải làm cho sạch sẽ một chút. Đừng để anh phải dọn dẹp giúp em nữa. Vừa nãy anh tại sao lại thả Châu Tinh đi? Bởi vì không có chứng cứ chứng minh cô ấy thật sự là hung thủ. Tôi thề, bà nội đi chắc chắn là do Châu Tinh gây ra. Nhưng cảnh sát bắt người sẽ không chỉ nhìn vào lời thề của cô đâu. Bác sĩ vừa mới nói rồi, nguyên nhân bà ra đi là do rối loạn chức năng phổi đột ngột. Về cơ bản có thể loại trừ khả năng bị hại. Đây chỉ là một tai nạn thôi. Tống Thanh, gần đây cô mệt mỏi quá nên mới trở nên đa nghi như vậy. Cô nghỉ ngơi cho khỏe đi đã. Dù cho có biết trước tất cả kết cục thì sao chứ? Mình căn bản không thể thay đổi được gì. Thậm chí đến cả bản thân mình có thể làm gì cũng không biết. Tống Thanh, mày đúng là đồ vô dụng. Tôi sẽ làm lễ an táng cho bà thật long trọng. Cô phải cố gắng lên. Chẳng lẽ cô không muốn gặp bà lần cuối sao? Tôi đi gặp bà lần cuối, nhưng sau khi tang lễ của bà kết thúc, chúng ta ly hôn đi. Mình không thể thay đổi được kết cục của bà, nhưng ít nhất mình có thể thay đổi chính mình. Tống Thanh, cô nói gì vậy? Thỏa thuận của chúng ta từ nay về sau xem như bỏ. Đợi sau khi tang lễ kết thúc, chúng ta sẽ đến cục dân chính ly hôn. Cút xéo cái kịch bản ngược luyến của anh đi. Bà đây không làm nữa. Xin lỗi, nhưng mà xem ra cô quả thật đã bị kìm nén ở Phó gia rất lâu rồi. Đợi đã. Chuyện của Phó lão phu nhân tôi rất tiếc, nhưng mà nếu như cô muốn rời khỏi Phó Từ, tôi đã từng nói rồi, cánh cửa của Cố thị mãi rộng mở chào đón cô. Cố Phong, cậu muốn làm gì? Tống Thanh là vợ của tôi, tránh xa cô ấy ra cho tôi. Phó tổng, Chim Hoàng Yến cũng cần không gian riêng của mình. Anh cứ luôn giữ cô ấy chặt như vậy, không sợ có một ngày cô ấy sẽ rời bỏ anh sao? Đợi sau khi tang lễ kết thúc, chúng ta sẽ đến cục dân chính ly hôn. Chim Hoàng Yến, hóa ra Cố tổng nhìn tôi như vậy sao? Cố tổng, cảm ơn ý tốt của anh, nhưng mà Cố gia tôi tạm thời sẽ không đến đâu. Tống Thanh, cô
Nhưng phó gia, tôi cũng sẽ không về cùng anh đâu. Những lời tôi đã nói trước đó đều là thật lòng. Đây là tấm thẻ đen mà trước đây anh đã đưa cho tôi. Sau này chúng ta không can thiệp lẫn nhau. Phó Tử, anh làm gì vậy? Cố Phong, cậu còn dám tới gần Tống Thanh. Tôi đoán anh cũng không muốn biết tôi sẽ làm ra chuyện gì đâu. Phó Tử đồ khốn, đầu óc tôi sắp sung huyết đến nơi rồi. Ngoan ngoãn cho tôi. Đồ bạo chúa thần kinh nhà anh. Tôi muốn ly hôn với anh. Ly hôn ngay bây giờ. Im miệng. Cấm nhắc lại chuyện ly hôn. Anh tưởng anh là ai? Anh nói cấm là cấm sao? Cô muốn đi đến vậy sao? Đúng. Tôi ở nhà họ Phó một giây cũng không thể chịu nổi nữa. Chẳng phải cô nói bà ra đi không phải do tai nạn sao? Nếu muốn người hại bà phải đền tội thì chỉ có cách ở lại, tìm ra chứng cứ của cô ta hại bà. Cô ta đến rồi, mau diễn. Chồng ơi, đây là văn phòng đó. Anh đừng như vậy mà. Mau gọi tôi là bảo bối đi. Chồng. Bảo bối. Đáng ghét, đã bảo là về nhà rồi làm mà. Để người ta chê cười rồi kìa. Em đến đây làm gì? Phó Tử, vừa nãy hai người làm gì vậy? Mau dùng mấy câu thoại tổng tài bá đạo của anh công kích cô ta đi. Thanh Thanh là vợ anh. Vừa rồi đương nhiên bọn anh đang làm chuyện mà vợ chồng nên làm rồi. Buổi tối về nhà rồi tiếp tục. Nhà chồng. Phó Tử, vừa nãy anh gạt em đúng không? Rõ ràng anh nói kết hôn với cô ta là để lừa bà thôi mà. Tống Thanh, loại người như cô rốt cuộc đã dùng cách gì để quyến rũ Phó Tử hả? Tôi đâu có. Phó Tử anh ấy yêu tôi yêu đến tận xương tủy rồi, đuổi cũng không đi. Không thể nào. Chắc chắn là cô quyến rũ anh ấy. Nếu không sao anh ấy có thể đối xử với tôi như vậy? Sao có thể đột nhiên lại lạnh nhạt với tôi? Thật là đáng ghét. Đã bảo Phó Tử nhẹ một chút rồi mà, làm nhiều dấu như vậy. Bảo tôi làm sao mà mặc quần áo đây? Người phụ nữ này, cầm miệng cho tôi. Chẳng phải cô đã nói Phó Tử là vì bà nội mới cưới tôi sao? Bây giờ, cho dù không có bà, tôi cũng vẫn ngồi vững vị trí Phó phu nhân. Phó phu nhân chỉ có thể là tôi thôi. Tôi đã cố gắng như thế để loại bỏ. Loại bỏ cái gì? Loại bỏ tâm ma. Nếu không cô tưởng tôi loại bỏ cái gì? Tống Thanh, cô đừng vội đắc ý. Sớm muộn gì tôi cũng sẽ đuổi cô ra khỏi nhà họ Phó. Cô cứ chờ xem. Anh đều nghe thấy rồi chứ? Đúng là khác một trời một vực với Châu Tinh mà tôi biết. Nhưng điều này cũng không thể trở thành chứng cứ cô ta hại bà. Tôi nhất định sẽ tìm ra chứng cứ xác thực hơn. Cuộc họp lần này, tôi muốn tuyên bố sự thay đổi nhân sự vô cùng quan trọng. Tổng giám đốc bộ phận sản phẩm sẽ do vợ tôi, Tống Thanh, đảm nhiệm. Chào mọi người, tôi là Tống Thanh. Phó tổng, có một người vợ hiền như vậy thật khiến người ta ngưỡng mộ. Trai tài gái sắc, thật xứng đôi. Đúng vậy, thật xứng đôi. Phó Tử, Tống Thanh mới vừa đến công ty, chuyện gì cũng không hiểu. Làm giám đốc không thích hợp lắm đâu. Bản thân Tống Thanh đã tốt nghiệp đại học danh tiếng, hoàn toàn có thể đảm nhiệm. Hơn nữa, chỉ là một bộ phận thị trường mà thôi. Cho cô ấy luyện tay rất thích hợp. Không hổ là bá tổng, mấy lời này nắm bắt chắc thật. Ngoài ra, tôi còn có một chuyện vô cùng quan trọng muốn tuyên bố. Vợ tôi cô ấy mang thai rồi. Chúc mừng Phó tổng, Phó phu nhân. Tôi đi nhà vệ sinh một lát. Cô chắc chắn diễn như vậy có tác dụng chứ? Châu Tinh hại bà không để lại chút dấu vết, chắc chắn có người đứng sau giúp cô ta. Chỉ cần chúng ta gây áp lực cho cô ta
Cô ta chắc chắn sẽ dùng thủ đoạn tương tự để đối phó với tôi lần nữa. Đến lúc đó sẽ bắt được quả tang. Cô phải chú ý an toàn. Không sao đâu. Phó tổng, nếu Phó thị phá sản, anh đi phát triển ở giới giải trí đi. Diễn xuất thâm tình giả vờ của anh sẽ khiến Châu Tinh tức xỉu đấy. Phó thị sẽ không phá sản. Chỉ cần một mồi lửa, Châu Tinh sẽ lộ đuôi cáo thôi. Xin nhờ anh tiếp tục diễn vai thâm tình này. Diễn xuất của mình giỏi vậy sao? Phó Từ, hai người đây là đưa Tiểu Thanh đi khám thai. Đã nói là không cần căng thẳng rồi, anh ấy cứ nhất định đòi đi. Mới vừa mang thai đã đi khám thai, hơi sớm đấy. Tôi cũng nói vậy đó chứ, nhưng anh ấy nói không đợi được nữa. Vừa hay có cô ở đây. Đây là quần áo tôi mua cho con. Mấy người đàn ông này làm việc tôi không yên tâm. Tiểu Tinh, cô giúp tôi xem thử đi. Được rồi, lề mề nữa là bệnh viện đóng cửa đấy. Khốn kiếp. Lập tức giúp tôi xử lý một người. Giúp cô làm xong vụ này, cô sẽ thả mẹ tôi ra chứ? Đương nhiên. Chỉ cần anh giúp tôi xử lý người này. Bà già mà lần trước cô xử lý hình như có liên quan đến cô ta. Nếu không phải vì người phụ nữ này, tôi đã sớm là phó phu nhân rồi. Bây giờ cô ta đang mang thai. Đứa bé của Phó Từ kiêu ngạo lắm. Tôi hận không thể uống máu của cô ta. Tôi muốn anh cho cô ta dùng loại độc dược độc nhất, trước khi cô ta lìa đời. Quay lại cái vẻ đau khổ đó cho tôi xem. Không có loại thuốc này, tôi không cần biết. Đi trộm, đi cướp đi, anh là bác sĩ mà. Đưa cô ta đến đây cho tôi. Mặc quần áo vào đi, không ra làm sao hết. Thôi bỏ đi, đầu óc anh ta có vấn đề, không cần chấp nhận. Màn ân ái diễn cũng gần đủ rồi. Châu Tinh chắc cũng sắp ra tay rồi. Anh giải tán hết đám vệ sĩ bên cạnh tôi đi. Không được. Cô ta hiện giờ đang tức giận, chính là lúc dễ kích động. Anh bảo vệ tôi quá kỹ, cô ta không có cơ hội ra tay. Anh phải dụ địch, hiểu không? Không được. Cô từ bỏ cái ý định đó đi. Anh nói không được là không được sao? Anh có thời gian đợi, tôi thì không có đâu. Nhà máy bỏ hoang. Tỉnh rồi à? Lý Minh. Châu Tinh phải anh tới. Cô cũng thông minh đấy. Đã biết rồi. Vậy thì phối hợp tôi tiêm thuốc đi. Đây là cái gì? Thuốc dưỡng thai của cô. Chờ một chút. Châu Tinh cho anh bao nhiêu tiền? Tôi cho anh gấp 10 lần. Hơn nữa, hại người là phải đền mạng đấy. Tiền là cái gì chứ? Cô ta bắt cóc mẹ tôi, uy hiếp tôi. Thật ra tôi đã giúp cô ta hại người rồi. Thì ra hắn chính là hung thủ hại bà. Vậy thì ít nhất anh cũng phải để tôi giải quyết nỗi buồn trước đã chứ. Đừng nói nhảm nữa. Tôi thật sự rất gấp. Anh cũng không muốn để bản thân dính bẩn chứ. Tôi mang thai lại còn đang ngấm thuốc, chắc chắn không chạy thoát đâu. Anh để tôi đi một lát đi mà. Đây là do anh ép tôi đấy. Ôi trời, tiện nhân. Anh còn dám xông đến đây, tôi đánh thẳng tay đó. Đi chầu Diêm Vương đi. Chính hắn đã hại bà. Không bị thương chứ? Tôi không sao, mọi thứ đều ổn. Cách này quá mạo hiểm rồi, sau này không được dùng nữa.
Đồ khó ưa. Khó khăn lắm mới tìm được hung thủ, vậy mà mặt anh lại thế kia. Sao rồi? Đều khai hết rồi. Lý Minh là bác sĩ bệnh viện, lợi dụng chức vụ để hại bà. Mà kẻ đứng sau chỉ đạo chính là Tống Thanh. Nếu không phải tại cô, tôi đã sớm là phó phu nhân rồi. Cô theo bà già đó luôn đi. Cho dù không có cô ấy, cô cũng sẽ không là phó phu nhân. Tôi chăm sóc cô là vì di chúc lúc lâm chung của cha cô. Không ngờ lại dung túng cô đến mức phạm tội. Không thể nào. Phó Từ, người anh yêu là em. Anh bị người phụ nữ này làm cho mê muội rồi. Đủ rồi, Châu Tinh. Tôi đã nói rồi, tôi chưa từng yêu cô. Những gì tôi vừa nói đều là thật. Cha cô ta có ơn với tôi. Trước khi lâm chung đã giao cô ta cho tôi. Tôi dung túng và đối xử tốt với cô ta. Tất cả là để báo đáp ân tình. Nhưng mà anh giải thích chuyện này với tôi làm gì? Chúng ta chỉ là vợ chồng trên danh nghĩa. Đến bây giờ cô vẫn nghĩ chúng ta chỉ là vợ chồng trên danh nghĩa sao? Chẳng lẽ anh ấy thích mình rồi? Nhưng mình đâu phải là Tống Thanh trước kia. Không được. Mình không muốn nhận kịch bản ngược luyến nữa đâu. Xem ra cũng đến lúc mình nên rời đi rồi. Tôi dám động tay động chân với Tiểu Tinh. Nhất là cậu. Đồ vong ơn bội nghĩa. Cậu quên trước đây ba tôi đã cứu cậu như thế nào sao? Châu Tinh thuê sát thủ hại người. Tất cả đều là do cô ta tự chuốc lấy. Châu Tổng, việc cấp bách trước mắt là phải đưa tiểu thư ra ngoài mới được. Cho dù em gái tôi có sửa bà ra đó thì sao chứ? Có tờ giấy chứng nhận tâm thần này, nó sẽ không phải ngồi tù một ngày nào đâu. Anh ta nói thật sao? Châu Tinh hại bà mà không phải ngồi tù sao? Người bệnh tâm thần thật sự đúng là có đủ tư cách để được tại ngoại điều trị. Nhưng cô yên tâm, tôi sẽ mời đoàn luật sư giỏi nhất để chứng minh cô ta làm giả bệnh án. Tôi tin anh. Anh nhất định phải khiến cô ta ngồi tù, trả thù cho bà nội. Nghe nói cô bị bắt cóc, tôi rất lo lắng. Sao cậu lại đến đây? Tiểu Thanh là bạn thân của tôi. Cô ấy gặp chuyện, đương nhiên tôi phải quan tâm rồi. Bạn thân cái đầu anh, hỏi ý kiến tôi chưa hả? Cô ấy là phu nhân của tôi, không cần cậu phải quan tâm đâu. Châu Vũ đã phát lời thề độc, sẽ tìm nhà họ Phó các người báo thù. Anh chắc chắn mình có thể bảo vệ tốt cho Tiểu Thanh chứ? Nếu nhà họ Phó ngay cả phu nhân nhà mình cũng không bảo vệ được, vậy thì không cần thiết phải tồn tại nữa. Không cần thiết phải tồn tại. Nói hay lắm. Vậy thì hãy để Phó thị biến mất đi. Đảo trắng thay đen, hại người như hại mạng. Từ lâu đã nghe nói Phó Tử tàn nhẫn, nhưng không ngờ anh ta ngay cả việc vu oan hãm hại người khác phải ngồi tù cũng làm được. Công ty lớn xưa nay không coi người ra gì. Nếu không thì anh cho rằng Phó thị làm sao mà gây dựng nên được. Bây giờ không phải lúc tranh cãi hơn thua. Mau chóng tìm người gỡ tấm biểu ngữ xuống trước đi. Sau đó đến bộ phận quan hệ công chúng, gỡ tin xuống, báo cảnh sát điều tra tất cả máy quay giám sát ở khu vực này, tìm bằng được người treo biểu ngữ. Dạ Phó Tổng. Châu Tinh mới vừa vào tù, Phó thị đã bị người ta treo biểu ngữ. Xem ra Châu gia đã sớm có chuẩn bị. Không hay rồi, Phó Tổng. Cổ phiếu của Phó thị rớt giá mạnh. Xem ra tin nóng vẫn còn ảnh hưởng đến chúng ta. Không đúng, tin nóng sẽ không có ảnh hưởng lớn đến vậy. Rõ ràng là có người đang thao túng thị trường chứng khoán. Thủ đoạn lớn như vậy, không giống như Châu gia làm. Đúng rồi, Phó Tổng đã điều tra ra người treo biểu ngữ chính là Châu Vũ. Phái thêm người bảo vệ Tống Thanh. 24 giờ vệ sĩ không rời người. Châu Vũ muốn đồng quy vu tận rồi. Là tôi. Cái gì? Tôi biết rồi. Phó Tổng, Châu Tinh được bảo lãnh tại ngoại rồi. Người của tôi nói thấy cô ta ra ngoài xong đi thẳng đến Phó thị. Châu Tinh, cô vậy mà thật sự ra được rồi. Tôi ra rồi. Cố ý ra để đòi mạng của cô. Lập tức sẽ đưa cô đi gặp bà già đó. Im miệng. Cô không có tư cách nhắc đến bà. Tống Thanh, cô quyến rũ Phó Tử tôi không trách cô.
Rốt cuộc tôi phải làm thế nào cô mới vừa lòng? Tôi đã nói tại sao phó từ lại cưới một người phụ nữ bình thường như vậy. Thì ra là Tiểu Tam leo lên. Sợ là sớm đã cấu kết rồi. Phó thị thật thâm sâu. Đáng thương cho cô Châu. Tống Thanh, tôi nhường phó từ lại cho cô. Cô tha cho tôi đi. Đừng tống tôi vào tù có được không? Xin lỗi cô Châu đi. Xin lỗi. Mau xin lỗi. Xin lỗi đi. Mau xin lỗi đi. Xin lỗi đi. Xin lỗi. Châu Tinh, công phu đen trắng lẫn lộn của cô thật đúng là giỏi thật đấy. Phó Từ, cút. Mọi người đều thấy rồi chứ. Phó Từ vì Tiểu Tam mà bạo hành tôi. Đoàn luật sư đã chuẩn bị xong. Ngày mai sẽ khởi tố cô tội chữa bệnh ngoài pháp luật. Châu Tinh, chuẩn bị sẵn tinh thần ở trong tù cả đời, đi. Đúng rồi, đừng mong Châu Vũ sẽ cứu cô. Châu Thị sắp sửa đổi tên thành Phó Thị rồi. Phó Từ. Không phải chứ. Mấy người này sao nghe gió thành mưa vậy? Công ty có phải chịu ảnh hưởng rất lớn không? Cổ phiếu rớt giá thảm hại 30% rồi. Xin lỗi. Đều tại tôi buổi chiều không cẩn thận trúng bẫy của cô ta. Cô xin lỗi cái gì chứ? Cô ta vu khống hại người. Người nên xin lỗi là cô ta. Đột nhiên tôi phát hiện cái kiểu bá tổng của anh cũng đáng yêu đấy chứ. Tôi đâu phải là đồ thần kinh đâu. Ôi trời, quân tử không chấp nhặt tiểu nhân mà. Bây giờ tôi chính là nhân viên trung thành nhất của anh đấy. Thật sao? Thể hiện chút hành động xem nào. Ông chủ, nhân viên chỉ bán nghệ không bán thân nha. Nhân viên không bán thân, vợ thì có thể nha. Phó tổng, phu nhân và tiểu thư đã về rồi. Nói là có việc gấp muốn tìm anh. Đợi tôi về. Anh ấy vừa rồi muốn hôn mình. Anh ấy sẽ không thích mình thật đấy chứ. Con trai, chuyện trên mạng con đều thấy rồi chứ. Bây giờ dư luận một chiều, rất bất lợi cho tập đoàn Phó Thị của chúng ta. Mẹ, có chuyện gì thì mẹ cứ nói thẳng đi. Mẹ muốn con ly hôn với Tống Thanh. Không thể nào. Anh có biết bây giờ trên mạng người ta mắng khó nghe đến mức nào không? Chỉ có ly hôn mới có thể dẹp yên được cơn sóng gió này. Tất cả mọi chuyện đều do nhà họ Châu gây ra, không liên quan đến Tống Thanh. Công ty đã như thế này rồi, anh còn muốn bảo vệ cô ta sao? Đủ rồi, Tống Thanh vì chuyện này đã hy sinh đủ nhiều rồi. Chuyện này đừng nhắc lại nữa. Mẹ và em gái tìm anh làm gì? Nói về chuyện của Châu Tinh. Anh muốn làm gì? Bây giờ tiếp tục chuyện vừa bị gián đoạn của chúng ta. Không được, em không muốn. Tại sao? Tống Thanh, trò chơi lạc mềm buộc chặt cũng nên biết điểm dừng thôi. Anh không nhìn ra được em thật sự đang từ chối sao? Nhưng trước đây chẳng phải em rất yêu anh sao? Tại sao sau khi kết hôn em lại giống như biến thành một người khác vậy? Chẳng lẽ tình yêu của một người đối với một người khác thật sự có thể nói thay đổi là thay đổi sao? Hay là trước đây em đều là giả vờ? Không, đó là vì mình căn bản không phải là Tống Thanh trước kia. Thôi đi, đừng hỏi nữa. Em mệt rồi, em nghỉ ngơi trước đây. Bà qua đời không liên quan gì đến con cả. Vụ bắt cóc Tống Thanh cũng là do cô ta tự biên tự diễn để trừ khử con. Em biết ngay chuyện này không đơn giản như vậy. Tống Thanh con hồ ly tinh đó không biết đã dùng thủ đoạn gì mà mê hoặc anh trai con rồi. Bác gái, bác và bà từ nhỏ đã nhìn con lớn lên, con làm sao có thể hại bà được chứ? Vậy những đoạn phim trên mạng, con cũng không biết là ai đã quay phim hãm hại con. Lúc đó con bị ép vào tù, anh con cũng là bất đắc dĩ mới phải ra hạ sách này. Con vừa ra tù đã muốn đi tìm Phó Từ nói rõ mọi chuyện. Nhưng Tống Thanh căn bản là không muốn cho con gặp anh ấy. Mẹ, chị Tiểu Tinh mẹ còn chưa rõ sao? Chị ấy từ nhỏ đã có lòng tốt. Tống Thanh đó, tôi không có bản lĩnh lớn như vậy đâu. Cô đến đúng lúc lắm. Cô cút khỏi Phó gia cho tôi. Phó gia không chào đón cái thứ dơ bẩn như cô. Em gái, nếu quả thực không được, hay là chúng ta đi khám mắt đi. Sao còn trẻ như vậy mà mắt đã mù rồi? Cô, đến cả ai là đồ dơ bẩn cũng nhìn không rõ. Cô,
hung thủ hãm hại bà. Ngay sau lưng cô đó. Tôi và anh trai cô đã nghĩ mọi cách thu thập chứng cứ. Vậy mà cô còn che chở cho cô ta. Tống Thanh, tôi nghe không hiểu cô đang nói gì. Tôi đã nhường phó tử cho cô rồi. Rốt cuộc cô còn muốn thế nào mới chịu buông tha cho tôi? Chị Tiểu Tinh, chị không cần cầu xin cô ta đâu. Chị và anh trai em là trời sinh một cặp. Người nên cút xéo là cô ta mới đúng. Em nói ai cút ra ngoài? Phó Nhan, có phải từ nhỏ đến lớn anh quá nuông chiều em rồi không? Cút ra nước ngoài tiếp tục học hành cho anh. Anh vì một con hồ ly tinh mà lại hung dữ với em. Đều tại cô. Cô không nên tồn tại trên đời này. Nếu không có cô, gia đình chúng tôi đã hạnh phúc rồi. Tỉnh táo lại chưa? Tiểu Tư, Tiểu Nhan dù gì cũng là em gái ruột của con. Sao con có thể vì người ngoài mà đánh em gái mình? Tống Thanh từ ngày gả cho con đã là người nhà của con rồi. Còn kẻ ngoài thật sự vẫn còn ở đó kích động thị phi. Anh, em ghét anh. Đứa em gái một mực bảo vệ kẻ đã hại bà. Tôi cũng không cần lắm đâu. Lập tức biến đi. Lần sau gặp mặt chỉ có ở tòa án thôi. Này, Phó Từ, cảm ơn anh đã đến giúp em. Không cần đâu. Thôi vậy, tiễn Phật tiễn đến Tây. Mình vẫn nên đợi Châu Tinh và mọi chuyện ở công ty giải quyết xong xuôi rồi rời đi sau. Vụ thu mua Châu Thị xảy ra vấn đề rồi. Vốn dĩ việc thu mua đang tiến hành một cách có trật tự, nhưng đột nhiên có một công ty cũng bắt đầu mua rất nhiều cổ phần của Châu Thị. Vốn của chúng ta phần lớn đều dùng vào việc thu mua rồi. Nếu như việc thu mua thất bại, điều tra kỹ lai lịch của công ty này đi. Có thể bỏ ra nhiều tiền như vậy để thu mua Châu Thị, chắc chắn không phải là công ty nhỏ. Phó Tổng, đã tra ra rồi. Công ty đứng sau công nghệ Vi Phong thật ra là Cố Thị. Quả nhiên. Sao vậy? Chuyện thu mua Châu Thị bị Cố Phong nhúng tay vào rồi. Không sao cả, chúng ta sẽ chuẩn bị kế hoạch thu mua mới. Được. Đây là giấy tờ phiên tòa ngày mai. Luật sư bảo em đưa cho anh. Phó Tổng, phu nhân có quan hệ rất tốt với Cố Phong. Có khi nào cô ấy không phải là người tiết lộ đâu. Đừng suy đoán cô ấy như vậy. Vâng, Phó Tổng. Đi chuẩn bị cho phiên tòa ngày mai đi. Theo dõi sát sao động tĩnh bên phía Cố Phong. Có bất kỳ bất thường nào đều phải báo cho tôi. Đừng phí công vô ích. Anh trai tôi đã mua chuộc bệnh viện cho tôi một giấy chứng nhận tâm thần rồi. Tôi không cần phải ngồi tù một ngày nào. Họ đã làm giả tại bệnh viện. Chuyện này khó mà lấy chứng cứ. E rằng tại tòa án sẽ bất lợi cho chúng ta. Hồ sơ làm việc của cô ở Phó Thị tôi đã điều tra ra hết rồi. Nhìn từ nội dung công việc mà nói, rõ ràng là cô không hề có bất kỳ hành vi bất thường nào về tinh thần. Thì sao chứ? Tôi là do công ty chèn ép nên mới bị bệnh tâm thần. Hơn nữa đều là do cô ban tặng. Cô bồi thường tổn thất tinh thần cho tôi, chẳng phải là nên làm sao? Vậy sao? Vậy hay là cô nghe thử cái này xem. Tôi ra rồi. Tôi ra để đòi mạng cô. Tôi hại bà già đó thì sao chứ? Tôi vẫn có thể ung dung tự tại bên ngoài. Tiện nhân này, cô dám thu âm. Cùng một cái hố tôi sẽ không ngã hai lần. Châu Tinh, không ai có thể thoát khỏi sự trừng phạt của pháp luật. Bà ơi, tội nhân đều đã nhận được sự trừng phạt thích đáng. Cuối cùng bà cũng có thể nhắm mắt rồi. Tiểu Thanh vừa rồi đúng là đã có màn xoay chuyển tình thế ngoạn mục. Cậu đến đây làm gì? Tôi đến xem Tiểu Thanh. Châu Vũ bây giờ đúng là thú dữ bị nhốt. Anh ta rất dễ làm ra những chuyện quá khích. Cô phải hết sức cẩn thận đấy. Lúc cậu thu mua cổ phần của Châu Thị với số lượng lớn, sao không thấy cậu mềm lòng? Bây giờ chạy đến nhắc nhở cô ấy. Chẳng lẽ đi đến bước đường ngày hôm nay không có sự tham gia của cậu sao? Tôi là thương nhân, lợi ích là trên hết. Miếng bánh lớn Châu gia này, Cố Thị tôi chia một miếng. Hợp tình hợp lý. Cậu đúng là một kẻ đạo mạo nghiêm nghị, ngụy quân tử. Nói hay lắm. Tiểu Thanh sao lại nói tôi như vậy? Là tôi đã làm sai điều gì sao? Cuối cùng cũng biết nam trả xanh là như thế nào rồi. Đâu có, nói bừa thôi, anh đừng để ý. Tôi và Tiểu Thanh còn có việc. Cố Tổng xin tự nhiên. Thật thú vị. Xem ra cô so với trong tưởng tượng thông minh hơn nhiều. Sao em đột nhiên nhận rõ Cố Phong rồi? Hình như em cũng chưa từng bị anh ta mê hoặc thì phải. Rõ ràng là chính anh hiểu lầm quan hệ giữa em và anh ta.
Tóm lại em nhận rõ, bộ mặt thật của cậu ta là tốt rồi. Anh ta ngoài mặt thì cười híp mắt, sau lưng lại là một kẻ tàn nhẫn. Ít tiếp xúc với anh ta thôi. Em biết rồi. Phương án thu mua Châu Thị mới của ông chủ bị tiết lộ rồi. Cổ phiếu trong tay chúng ta rớt giá thê thảm. Phó Từ, anh cần phải cho hội đồng quản trị một lời giải thích chứ. Phó Từ, giải thích đi chứ. Chuyện này phải làm sao đây? Đúng đó, tài liệu cơ mật này đều có thể bị tiết lộ. Chắc chắn đã xuất hiện nội gián rồi. Văn phòng của anh, người được tự do ra vào chỉ có phó phu nhân và trợ lý Trương. Không thể là họ. Trợ lý Trương đi theo anh bao nhiêu năm như vậy, tôi thì tin được. Nhưng từ lâu đã nghe nói phó phu nhân và Cố Phong quan hệ mật thiết. Những khúc mắc trong đó anh cũng khó mà nói rõ được, đúng không? Đúng vậy, tôi cũng sớm đã nghe nói. Quả nhiên là phó phu nhân tiết lộ bí mật. Tôi đã nói rồi, không thể là họ. Phó tổng, chuyện của đại tiểu thư nhà họ Châu lần trước ầm ĩ trên mạng như vậy, cổ phiếu rớt giá mạnh, chúng tôi đều nhịn, không nói gì. Nhưng điều này không có nghĩa là hội đồng quản trị chúng tôi dễ bị bắt nạt. Đúng vậy, hội đồng quản trị không phải là chỗ Phó Từ cậu muốn làm gì thì làm. Hàng chục triệu của tôi bốc hơi rồi, phó tổng cũng phải nói một lời chứ. Đúng vậy. Lúc chia tiền đều nói có thể vì phó thị mà đổ máu hy sinh, gặp nguy cấp thì vội vàng tìm dây tế thần. Nếu đã như vậy thì cổ phần này các người đừng hòng lấy. Thu lại toàn bộ số cổ phần còn lại trong tay bọn họ theo giá thị trường. Dạ phó tổng. Phó tổng, chúng tôi cũng chỉ là quan tâm đến tương lai của công ty thôi. Dù sao thì tiết lộ cơ mật là chuyện lớn. Đúng vậy đó, chúng tôi do quan tâm nên mới làm loạn, tuyệt đối không có ý định rút khỏi hội đồng quản trị. Tôi hỏi lại các người lần cuối, thật sự không rút? Vậy thì tốt. Sau này đừng để tôi nghe thấy bất cứ một câu vu khống Tống Thanh từ miệng các người. Nếu không, tôi sẽ đích thân đá người đó ra khỏi phó thị. Một đám hút máu. Phó Từ, anh thật sự không nghi ngờ em sao? Từ góc độ thực tế mà nói, em và Trương Thăng quả thật có khả năng gây án nhất. Hơn nữa, em còn biết mật mã khóa của anh, cho nên em có hiểm nghi rất lớn. Xét về mặt pháp luật, chúng ta là vợ chồng. Em cấu kết với Cố Phong hại anh thì có lợi ích gì? Phó tổng, anh cũng thông minh đấy chứ. Huống chi, anh cũng tin em không phải là người như vậy. Cảm ơn anh đã tin em. Phó Từ, chúng ta vẫn nên nghĩ trước về phương án khắc phục việc tiết lộ đi. Tống Thanh, rốt cuộc em còn muốn trốn tránh anh đến khi nào nữa? Nhưng chúng ta là người của hai thế giới, vốn dĩ không nên có giao điểm. Phó Từ, chúng ta không hợp nhau, vậy nên đợi mọi chuyện kết thúc. Chúng ta đừng nói nữa. Thời gian này, em nên về nhà nghỉ ngơi trước đi. Đợi đến khi xử lý xong mọi chuyện, rồi hãy đi làm. Được. Em đồng ý dứt khoát vậy. Lẽ nào em đã sớm có ý định rời khỏi anh, rời khỏi công ty rồi? Dù sao em ở đây cũng chỉ gây thêm phiền phức cho anh thôi. Em ở nhà, ngược lại có thể giảm bớt rắc rối cho anh. Lạ thật, bản dự án của mình đâu rồi? Chẳng lẽ để quên ở công ty, chưa mang về? Tôi biết, nhưng làm phương án thu mua mới mất thời gian quá lâu. Hơn nữa không tìm ra nội gián thì làm một vạn phương án cũng vô ích thôi. Thôi vậy, đến công ty một chuyến thôi mà. Mình đi nhanh rồi về vậy. Cuối cùng cũng tìm thấy rồi. Ai? Đứng lại. Đứng lại mau.
Tống Thanh, anh đứng lại cho tôi. Đã kiểm tra rồi, yên tâm đi, không có gì nghiêm trọng đâu. Cứ định kỳ đến thay thuốc là được. Được. Đừng buồn nữa, mấy tài liệu đó em còn cướp lại được một phần đấy. Tống Thanh, em thấy anh phải vô cùng cảm động, vô cùng cảm ơn em đúng không? Không cần đâu, suýt chút nữa quên mất anh là một người vô tâm vô phế. Tài liệu đó em không nên giành lại. Anh có cần em giành lại không? Giành lại thì cứ giành. Tay em bị thương thì làm sao? Anh xin lỗi. Không ngờ cô ấy thà bị thương cũng phải bảo vệ sấp tài liệu đó. Phó Từ, anh rốt cuộc có tư cách gì? Đúng vậy, nếu không phải Tống Thanh thì tôi đã sớm... Câm miệng. Ai cho phép ông tự ý hành động? Cố tổng, tôi cũng là vì muốn tốt cho Cố thị thôi mà. Bảo ông tiêu hủy tài liệu chứ không bảo ông đánh người. Ông có biết chuyện này mà ầm ĩ lên, Cố thị sẽ phải đối mặt với cái gì không? Cố tổng, tôi biết sai rồi. Cút. Bên cạnh tôi. Không cần phế vật. Bác sĩ nói rồi, không cần nhập viện. Không được. Lỡ nhiễm trùng thì sao? Đợi vết thương lành rồi hãng xuất viện. Em chỉ bị thương ở tay thôi, chứ có phải bị liệt đâu. Phó tổng, chuyện anh bảo điều tra đã có manh mối rồi. Trước khi anh trở về, không được phép bước chân ra khỏi phòng bệnh nửa bước. Tiểu Thanh, vết thương của cô thế nào rồi? Anh ta luôn đối xử với cô như vậy sao? Anh nói Phó Tử sao? Anh ấy vốn có cái tính đó mà. Kiểu người bá đạo như anh ta không hợp với cô đâu. Cố Phong, với tư cách là bạn, tôi rất cảm ơn sự quan tâm và giúp đỡ của anh. Nhưng tôi nghĩ chúng ta còn chưa thân đến mức đó. Tôi và Phó Tử như thế nào hình như cũng không liên quan đến anh. Tiểu Thanh, rốt cuộc anh ta có gì tốt đáng để cô bảo vệ như vậy chứ? Xin lỗi, Phó tổng, vụ trộm cắp lần này và vụ dò dỉ thông tin thu mua lần trước đều là do anh ta làm. Xin lỗi Phó tổng, tôi không nên hồ đồ đi ăn cắp tài liệu. Tất cả đều là lỗi của tôi. Xin cậu tha cho tôi. Phó tổng, tôi đồng ý giao hết tất cả cổ phần mà không cần bồi thường. Xin cậu tha cho tôi lần này đi. Cổ phần? Đúng, toàn bộ cổ phần. Tôi không cần một xu nào cả. Ông không nên làm tổn thương cô ấy. Đưa đến cơ quan tư pháp, phải xử lý đúng theo pháp luật. Về đôi tay của ông ta. Bệnh viện số 1. Cố Phong đã đến đây sao? Chuyện này mà anh cũng biết. Gu thẩm mỹ tồi tệ gì vậy? Đến thăm bệnh chỉ biết tặng hoa bách hợp. Hơn nữa, sao anh ta biết tay em bị thương? Em đâu biết. Em với anh ta thật sự không liên lạc riêng tư. Như vậy là tốt nhất. Tiểu Tư, Tiểu Thanh, các con về rồi sao? Vâng. Chờ đã. Tiểu Tư,
Chuyện của Châu Tinh, mẹ và Tiểu Nhan đều đã nghe rồi. Là chúng ta trách nhầm Tiểu Thanh. Mẹ muốn xin lỗi Tiểu Thanh. Mẹ đừng như vậy. Tiểu Tư, Tiểu Nhân lần này cũng chịu đả kích lớn. Chuyện con bé ra nước ngoài có thể hoãn lại được không? Không được. Con bé đã là người trưởng thành rồi, nên tự chịu trách nhiệm cho những việc mình đã làm sai. Nó là em gái ruột của con đó. Chờ đã. Tiểu Thanh, Tiểu Nhan nó còn nhỏ, không hiểu chuyện. Con có thể khuyên Tiểu Từ được không? Coi như mẹ xin con. Mình xin có ích gì đâu. Phó Từ cái tên đại ma vương này cũng đâu có nghe lời mình chứ. Hay là tha cho Phó Nhan một lần đi. Được. Hả? Nói với Phó Nhan, đây là lần cuối cùng. Tiểu Thanh cảm ơn con. Cũng đâu có sốt đâu. Sao tự nhiên đầu óc lại không minh mẫn thế này? Tống Thanh. Phải vậy chứ. Như vậy mới là Phó Tử mà em biết. Đến công ty rồi thì bám sát anh, không được chạy lung tung. Em biết rồi. Tình cảm của chủ tịch với phu nhân càng ngày càng tốt hơn. Có sao? Bệnh viện số 1. Phu nhân, cuối cùng cô cũng tỉnh rồi. Chúng ta bị tai nạn xe. Cô đã hôn mê 3 ngày rồi. Phó Tử đâu? Anh ấy thế nào rồi? Bác sĩ nói Phó Tổng bị thương rất nặng, đặc biệt là phần đầu bị xuất huyết rất nhiều. Không biết đến bao giờ mới tỉnh lại. Anh đã hôn mê 1 tuần rồi. Chắc đã nghỉ ngơi đủ rồi nhỉ? Mau tỉnh lại đi mà. Theo nguồn tin từ đài, Chủ tịch tập đoàn Phó Thị Phó Từ gặp tai nạn xe. Tình hình không mấy khả quan. Tập đoàn Phó Thị có lẽ sẽ phải đối mặt với việc giải thể và nguy cơ bị sáp nhập. Bán tháo, tôi muốn bán tháo toàn bộ cổ phiếu của mình. Không thể bán. Công ty hiện tại vẫn, tôi ủng hộ việc chia tách Phó Thị. Ai biết Phó Từ khi nào mới tỉnh lại, chia sớm rồi ai làm việc nấy. Đúng vậy. Phó Thị bây giờ không có người quản lý, sớm muộn gì cũng phá sản, chia đi cho xong. Ai nói là không có người quản lý? Tôi, với tư cách là vợ của Phó Từ, trong thời gian anh ấy bị thương, tôi sẽ toàn quyền thay anh ấy điều hành tập đoàn Phó Thị. Cút ra đi, với chút cổ phần của mình, ở đây không có chỗ cho cô lên tiếng. Vậy nếu cộng thêm của chúng tôi thì sao? Cổ phần của tôi và mẹ tôi đã chuyển nhượng lại cho Tống Thanh, vô điều kiện. Bây giờ, cô là cổ đông lớn nhất của tập đoàn Phó Thị.
Chị Tống Thanh, em biết là chị đã giúp em xin anh, cho phép em được ở lại nước. Em xin lỗi, em trách nhầm chị rồi. Đều qua rồi. Chị Tống Thanh, vậy anh trai em phải làm sao? Phó gia phải làm sao đây? Yên tâm đi, có chị ở đây. Trước khi phó tử tỉnh lại, chị sẽ thay anh ấy giữ gìn công ty. Tống tổng, không hay rồi. Hạng mục đấu thầu của chúng ta xảy ra vấn đề rồi. The film was translated and narrated by M Media. Chuẩn bị xe, lập tức đến Cố Thị. Không cần đâu, tôi tự mình đến tìm cô. Tặng cho cô, hy vọng cô sẽ thích. Thì ra là anh ở sau lưng giở trò. Anh lại còn muốn thừa dịp phó tử bị thương đánh úp phó thị. Là tôi. Đây là do phó gia bọn họ nợ tôi. Bố anh ta hại mẹ tôi mất mạng. Đó là do anh ta đáng đời. Tiểu Thanh, ly hôn với phó tử đi. Đợi tôi thôn tính xong phó thị, tôi chia cho cô một nửa cổ phần. Không đời nào. Nếu anh muốn chơi trò thương chiến, cứ việc xông lên đi. Trương Thăng, tiễn khách. Lông mi còn dài hơn cả của mình nữa. Ông chủ, anh cũng nên tỉnh lại đi chứ. Anh trốn việc cũng nửa tháng rồi đấy. Em xuyên không đến đây, rõ ràng là muốn làm phú bà. Kết quả bây giờ lại thành dân văn phòng khổ sở rồi. Đều tại anh. Em hình như có hơi nhớ anh rồi. Xin chào các vị ở đây. Cố Thị chúng tôi từ khi thành lập đến nay luôn lấy triết lý kinh doanh, lấy chữ tín làm đầu, chất lượng làm gốc, làm kim chỉ nam hoạt động. Chúng tôi cam kết mang đến. Tống tổng, sắc mặt của cô kém quá, hay là đi bệnh viện trước đi. Buổi đấu thầu này rất quan trọng, tôi nhất định phải có mặt. Đó là những điều tôi muốn nói. Cảm ơn mọi người. Cảm ơn phần thuyết trình xuất sắc của tập đoàn Cố Thị. Sau đây xin mời tập đoàn Phó Thị lên sân khấu tiến hành diễn thuyết đấu thầu. Phó tổng, bệnh viện số 1. Đấu thầu. Hội đấu thầu đã kết thúc thành công tốt đẹp. Phó Thị đã thắng thầu. Phó Từ, là anh. Thời gian này vất vả cho em rồi. Sao anh có thể chắn trước mặt em? Anh là nam chính mà. Sao anh có thể nguy kịch được? Chẳng phải anh mình đồng ra sát sao? Anh có biết em lo cho anh thế nào không? Em ngủm rồi, có lẽ còn xuyên không về được. Nhưng nếu anh ngủm thì sẽ là thật đấy. Xin lỗi em, Tiểu Thanh. Anh hứa sau này sẽ không bao giờ để em phải lo lắng nữa. Bác sĩ nói, dạo này em suy dinh dưỡng nghiêm trọng, phải tĩnh dưỡng thật tốt. Phải rồi,
Vừa nãy em nói gì mà nam chính? Xuyên không? Em nói hả? Em không nhớ nữa, chắc là do cảm xúc quá khích nên nói lung tung thôi. Chuyện xuyên không này quá ảo diệu, chắc mình khoan hãy nói. Thân mật với nhau cũng phải chú ý đến hoàn cảnh chứ. Mẹ, anh trai và chị dâu con lâu ngày gặp lại thôi mà. Chị dâu, nói cho anh biết, bây giờ chị Tống Thanh chính là chị dâu duy nhất mà em công nhận. Anh đừng có bắt nạt chị ấy đấy. Giỏi thật đấy. Thời gian anh không có ở đây, em vừa dẹp yên giặc ngoài, vừa giải quyết xong nội loạn. Phải đó, anh mà ngủ thêm một chút nữa, mẹ còn định đổi họ của Phó thị thành Tống luôn đấy. Mẹ Cố Phong qua đời có liên quan đến cha con sao? Sao con lại biết chuyện này? Có phải Cố Phong nói cho con biết không? Cố Phong nói không sai. Năm đó cha con là một tên cặn bã, đã ruồng bỏ mối tình đầu của mình, cũng chính là Cố phu nhân, để kết hôn với mẹ. Đến khi mẹ biết được sự thật, muốn đi xin lỗi Cố phu nhân thì bà ấy đã vì bệnh trầm cảm mà quên sinh rồi. Nên mới dẫn đến việc dù mẹ đã mang thai nhưng cũng kiên quyết phải ly hôn. Cố Phong là một đứa trẻ đáng thương. Có phải Cố Phong đã xảy ra chuyện gì rồi không? Không sao đâu mẹ. Mẹ yên tâm đi, con có thể xử lý được. Vậy nên đây chính là lý do Cố Phong muốn dốc lòng phá hoại Phó thị sao? Đúng vậy. Phó Từ, anh vất vả rồi. Nghe xong chuyện giữa nhà chúng ta và Cố Phong, người đầu tiên em đau lòng là anh sao? Phải đó. Cố Phong đáng thương là thật, nhưng anh cũng là người bị cuốn vào mối tình của thế hệ trước một cách vô tội mà. Đi tìm Cố Phong nói rõ mọi chuyện đi. Hãy để thù hận của thế hệ trước kết thúc ở đời chúng ta. Cảm ơn trời đã đưa em đến bên anh. Không phải trời phái đến đâu, là do sợi dây điện bị rò gì đấy. Đây là bản kế hoạch em làm. Em định lấy cớ tổ chức tiệc sinh nhật để mời Cố Phong đến. Em vất vả rồi. Không sao đâu. Nên em định đích thân đưa thiệp mời cho anh ấy. Như vậy có vẻ thành ý hơn. Đích thân. Phó Tổng, Tống Tổng, kẻ đứng sau vụ tai nạn xe đã bắt được kẻ chủ mưu. Xin lỗi, hai người cứ tiếp tục đi. Trợ lý Trương, có lẽ anh phải tìm công việc mới thôi. Đừng chạy nữa. Mau đưa kết quả điều tra của anh cho Phó Tổng xem đi. Theo nhiều cáo buộc chứng minh, chiếc xe đâm vào Phó Tổng là do Châu Vũ chỉ đạo. Hiện tại cảnh sát đã thực hiện lệnh truy nã đối với hắn ta. Quả nhiên là hắn. Nhà họ Châu hiện giờ động tĩnh thế nào? Tập đoàn Châu Thị sau khi bị Phó Thị và Cố Thị chia 5 xẻ 7, người nhà họ Châu mỗi người một ngả, hoàn toàn không quan tâm đến chuyện của Châu Vũ. Em gái thuê người bắt cóc, anh trai thuê người gây tai nạn. Đúng là người một nhà không vào một cửa. Anh còn cười được sao? Lúc đầu là ai mắt mù chỉ tin lời của Châu Tinh chứ? Thù dai thật đấy. Nhưng mà với tư cách là người bị hại, anh muốn đến tòa án nghe tuyên án. Thiệp mời của Cố Phong nhờ em đấy. Anh không ghen sao? Ghen chứ. Cho nên em chỉ có thể đưa thiệp mời cho anh ta thôi, không được nói thêm một lời nào nữa. Thần kinh.
Cố Phong, tôi muốn nói chuyện với anh. Cô đại diện cho mình. Hay là Phó Từ? Nếu là về sau, xin cô rời đi cho. Tôi biết hết rồi. Tôi biết tất cả rồi. Cô biết rồi. Vậy cô có biết mẹ tôi cho đến khi qua đời vẫn luôn chờ đợi người đàn ông đó quay về không? Cô có tư cách gì khuyên tôi buông bỏ thù hận? Cố Phong, tôi không đến để khuyên anh buông bỏ thù hận. Việc mẹ anh qua đời cũng không thể buông bỏ. Nhưng thủ phạm, người đàn ông đó đã qua đời vì bệnh rồi. Nhà họ Phó cũng hận ông ta không kém. Cố Phong, anh nhầm đối tượng báo thù rồi. Không, chính là vì bọn họ. Nếu không phải vì bọn họ, mẹ tôi đã không bị bỏ rơi. Cho dù không có mẹ của Phó Từ, cũng sẽ xuất hiện người khác thôi. Tất cả đều là do tính lăng nhăng của ông ta gây ra. Cố Phong, thương chiến liên lụy đến quá nhiều người. Phó Từ bằng lòng dừng tay, thương lượng để đưa ra một chiến lược mà anh hài lòng, bồi thường cho anh. Bồi thường? Bồi thường có thể làm mẹ tôi sống lại sao? Tiểu Thanh, cô có biết mai là ngày gì không? Mai là ngày giỗ của mẹ tôi. Tôi vẫn luôn nghĩ nên tặng bà món quà gì đây. Bây giờ tôi đã nghĩ thông suốt rồi. Sao đưa thiệp mời mà lâu vậy? Không muốn cô ấy ngủm thì đến xưởng số 1 ngay. Đừng động đậy nữa, bị thương rồi kìa. Bỏ cái vẻ giả tạo đó của anh đi. Bắt cóc là phạm pháp đấy. Anh dừng tay bây giờ vẫn còn kịp. Chẳng lẽ anh muốn mẹ anh ở trên trời không yên, biết con trai mình là một kẻ sát nhân sao? Tiểu Thanh, tôi sớm đã không còn đường lui rồi. Tôi gây dựng nên Cố thị. Tất cả đều là vì ngày hôm nay. Đợi đến khi tôi xuống dưới đó, tôi sẽ giải thích với mẹ tôi. Xin lỗi, Tiểu Thanh. Vốn dĩ đã hứa với cô sẽ không để cô phải đau lòng. Cố Phong, anh dừng tay đi. Tôi xin anh đấy, anh dừng tay lại đi. Bây giờ đành làm cô chịu khổ thêm chút nữa. Tôi đợi anh lâu lắm rồi đấy. Phó Từ, cậu muốn gì? Chỉ cần tôi ấn nhẹ cái nút này, cô ta sẽ bù một tiếng, tan thành trăm mảnh. Tôi muốn anh chuyển nhượng tập đoàn Phó thị cho tôi ngay bây giờ. Làm cho tôi một bản hợp đồng sáp nhập vô điều kiện Phó thị vào Cố thị. Ông chủ, anh đang. Hợp đồng soạn xong tôi có thể ký ngay lập tức. Nếu như cậu gấp, tôi có thể đưa cho cậu bản hợp đồng bằng âm thanh trước. Xem ra cô thật sự rất quan trọng với anh ta. Cố Phong, dừng tay đi. Bây giờ mọi chuyện vẫn còn kịp. Anh tưởng rằng như vậy là xong rồi sao? Tôi muốn anh dùng con dao này đâm thật mạnh vào người anh, cho đến khi tôi vừa lòng mới thôi. Cố Phong, anh là đồ điên, mau thả tôi ra. Động thủ đi. Đừng mà. Đừng mà Phó Từ. Không sao.
Phó Từ, rời khỏi đây đi. Tiểu Thanh, xin anh đấy, mau chạy đi. Đừng cử động mạnh như vậy. Bom rất nhạy đấy. Nếu như sớm biết có kết cục này, người đầu tiên tôi xử chắc chắn là anh. Tiểu Thanh, đừng nhìn tôi như vậy. Cho anh dừng tay rồi sao? Đủ rồi. Anh xử tôi luôn đi. Nếu hôm nay nhất định có một người phải trả giá cho sự ra đi của mẹ anh. Tống Thanh im miệng. Chẳng phải cậu hận tôi, hận Phó ra sao? Đến đây, chỉ cần cậu tha cho cô ấy, cứ đâm tùy thích đi. Cô yêu anh ta đến vậy sao? Tôi chỉ biết rằng nếu hôm nay nhất định phải có một người ra đi, vậy thì tôi tình nguyện là người đó. Cố Phong, cậu dám? Phó Từ, dựa vào cái gì mà số anh lại tốt như vậy? Có thể gặp được Tiểu Thanh. Phó Từ, mau chạy đi, anh đừng lo cho em nữa. Im miệng, có đi thì cùng đi. Hy vọng kiếp sau tôi là người gặp em trước. 2 tháng nay chúng ta không làm gì hết, chỉ toàn ở bệnh viện ăn trái cây thôi. Lần sau đừng mua chỗ này nữa, chua quá. Hai chúng ta đi tảo mộ cho Cố Phong đi. Biết rõ là anh ấy hại anh bị thương, nhưng vừa hận lại vừa có một chút thương hại. Em cảm thấy như mình vừa đấm vừa xoa. Em giằng xé là vì em rất lương thiện. Đây là điểm sáng của em. Ngay cả anh cũng thường nhớ lại cảnh cậu ấy đẩy anh ra. Đi thôi ông chủ. Còn gọi ông chủ sao? Bao giờ thì gọi là chồng đây? Lúc đó là 100 triệu, đến lúc vào tài khoản rồi. Con mọt tiền. Đăng xuất đi. Châu Tinh, sao cô trốn ra được? Là mày, chính mày đã hại anh trai tao. Chính mày đã hại nhà tao tan cửa nát nhà. Tao muốn mày đền mạng. Tống Thanh, em cố gắng lên, em nhất định sẽ không sao đâu. Ngủm rồi. Ngủm hết rồi. Mọi người đều ngủm cả rồi. Tiểu Thanh, đừng ngủ. The film was translated and narrated by M Media. Biến mất rồi. Đều biến mất rồi.
Anh, 3 ngày rồi, ít nhất anh cũng phải ra ăn cơm đi chứ. Chị Tống Thanh biết anh như vậy, chị ấy ở trên trời sẽ đau lòng lắm đó. Cảm ơn trời cao đã đưa em đến bên anh. Không phải trời phái em đến đâu, mà là một sợi dây điện bị rò rỉ. Anh là nam chính, sao anh có thể nguy kịch được? Anh không phải mình đồng ra sát sao? Anh có biết em lo lắng thế nào không? Em đi rồi có lẽ còn xuyên không về được, nhưng ngược lại anh có lẽ sẽ đi thật đó. Anh đi đâu vậy? Anh đang làm gì vậy? Tiểu Thanh, đợi anh. Tống Thanh đúng không? Tôi chưa đăng xuất. Cô suýt chút nữa là bị điện giật ngủm rồi đó. May mà số cô lớn. Điện giật. Phó Tử đâu? Phó Tử nào? Lúc cô được đưa đến đây chỉ có cảnh sát đi theo thôi. Không có vết thương. Anh có biết chủ tịch tập đoàn Phó Thị không? Tôi là vợ của anh ấy. Xin hãy cho tôi mượn điện thoại. Thần kinh hả? Tôi là vợ của Phó Từ. Tôi gọi điện xong sẽ cho anh một khoản tiền lớn. Xin chào, số điện thoại quý khách vừa gọi không có thực. Cái con điên này từ đâu ra vậy? Tránh xa tôi ra. Cô có biết tập đoàn Phó Thị không? Chính là tập đoàn Phó Thị, lớn nhất lợi hại nhất đó. Mai làm kiểm tra não lại nhé. Tôi sẽ bảo bác sĩ kiểm tra lại cho cô. Sau khi cô ấy tỉnh lại, liền xuất hiện chứng bệnh hoang tưởng này sao? Chuyển sang phòng bệnh tâm thần đi. Tôi không đi. Tôi không có bệnh. Nơi này, rõ ràng đây phải là tòa nhà của Phó Thị mới đúng. Anh, tại sao anh lại nghĩ quẩn thế? Anh không hề nghĩ quẩn. Anh chỉ muốn đi tìm Tiểu Thanh thôi. Anh tỉnh lại đi. Chị Tiểu Thanh đã qua đời từ lâu rồi. Cô ấy chưa qua đời, chỉ là đi đến một thế giới khác thôi. Anh nhất định sẽ tìm được cô ấy. Xin lỗi, đụng người ta rồi định bỏ chạy sao? Không bồi thường thì không đi được đâu. Ngây người rồi sao? Phó Từ, sao anh lại ở đây? Vợ anh bỏ anh đi. Đương nhiên anh phải đến thế giới của cô ấy để tìm rồi. Anh Xuyên không đến đây, không còn là chủ tịch nữa đâu nhé. Với đầu óc của anh, sẽ nhanh chóng xây dựng lại tập đoàn Phó Thị mới. Đến lúc đó em vẫn là phu nhân chủ tịch. Đồ tự đại. Ký cái này đi. Không phải chứ? Thỏa thuận hôn nhân. Lại nữa sao? Lần này còn không cho em yêu anh sao? Không. Lần này là để em yêu anh mãi mãi.